Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong đấu phá thương khung, như các video trước mình đã giới thiệu, sau khi Tiêu Viêm biết Tiểu Y Tiên đang bị truy sát, anh ấy liền cáo từ Liễu Kình và Lâm Diễm rồi rời đi. Cũng trong lúc đó, ở tại Diệp gia, sau khi Hân Lam trở về, nàng liền bị đám trưởng lão trong tộc ép cưới một tên luyện dược sư của Tào gia. Thế nhưng Hân Lam lại không muốn như thế. Đúng vào lúc nàng bị đám trưởng lão gây khó thì đột nhiên Tiêu Viêm lại từ đâu xuất hiện đi tới. Chẳng nói chẳng rằng, anh ấy liền dẫn Hân Lam đi. Thấy vậy, đám người Diệp gia giật mình. Ngay lập tức, một gã đấu tông nhất tinh liền lao tới ngăn cản. Đáng tiếc, chỉ một đấm, hắn ta liền bị Tiêu Viêm trấn bay. Thấy vậy, hai tên trưởng lão tam tinh đấu tông cũng liền lao lên. Trong khoảnh khắc nguy hiểm, Tiêu Viêm liền lấy ra địa yêu khôi, một quyền đấm bay hai tinh kia ra xa, khiến bọn họ thổ huyết. Lúc này, người trong Diệp gia kinh sợ, ngay cả vị đại trưởng lão lục tinh đấu tông kia cũng không dám ngạnh kháng, chỉ có thể để Tiêu Viêm dẫn Hân Lam đi. Rất nhanh trên đường đi, Tiêu Viêm đã biết được Tiểu Y Tiên đang bị băng hà cốc truy sát. Thế nhưng cũng may, Hân Lam lại nắm được thông tin chính xác về nơi ở của Tiểu Y Tiên. Còn về phần Tử Nghiên, con báo nhỏ không biết lấy cảm ứng từ đâu, lại một mình bỏ đi tìm đường về nhà. Nghe tới đây, hít sâu một hơi, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng đi tới Lạc Thần Giản, nơi Tiểu Y Tiên đang bị bao vây. Rất nhanh không lâu sau, Tiêu Viêm cùng Hân Lam đã tới nơi, nhìn qua địa hình nơi này, Tiêu Viêm mới yên tâm phần nào. Theo như lời Hân Lam, lần này băng hà cốc phái ra tới 4 gã đấu tông truy sát Tiểu Y Tiên. Nghe vậy, Tiêu Viêm nhíu mày. Rất nhanh, anh ấy cùng Hân Lam đi tiếp thì phát hiện đám người băng hà cốc dẫn đầu là một tên đấu tông tụ tập rất đông ở nơi này. Thế thế, Tiêu Viêm dẫn Hân Lam lẻn vào bên trong, đi thêm một đoạn nữa, Hân Lam liền lấy ra một con trùng độc mà Tiểu Y Tiên để lại rồi thả nó ra. Theo lời nàng, con trùng độc này sẽ dẫn hai người tới chỗ của Tiểu Y Tiên. Nghe thế, Tiêu Viêm liền kéo Hân Lam đi theo con trùng độc kia, thế nhưng đang đi, hai người bất chợt dừng lại. Theo ánh mắt của Tiêu Viêm nhìn ra, anh ấy bất chợt phát hiện Tiểu Y Tiên đang bị một đám người bao vây. Mặc dù vậy, đám bao vây nào lúc này lại có tới hơn 3 gã đấu tông cường giả, trong đó xuất hiện một gã lục tinh đấu tông. Thế thế, Tiêu Viêm vẫn lặng lẽ quan sát, không bao lâu sau khi cuộc võ mồm quyết liệt giữa hai bên diễn ra, cuộc chiến cũng bắt đầu. Lấy thân thể tên trưởng lão lục tinh đấu tông tên Băng Nguyên làm trung tâm, nơi này rất nhanh đã xuất hiện những khối băng như mũi tên lơ lửng giữa không trung. Thấy vậy, màu tím trên người Tiểu Y Tiên tỏa ra rất nhanh, đã ngăn lại băng tinh đang lao tới người mình. Đáng tiếc, trong khoảnh khắc va chạm, Tiểu Y Tiên cũng liền bị băng tinh bắn trúng người, thân thể bị thương trực tiếp lui về phía sau. Thấy thế, tinh kia chân đạp hư không liền chậm rãi bước tới hướng về phía Tiểu Y Tiên. Lúc này, Tiểu Y Tiên đến đường cùng, nàng lập tức thi triển bí pháp phá bỏ phong ấn mà Tiêu Viêm đã thi triển lên người mình. Tuy nhiên, đúng lúc nàng định làm liều thì phía xa, cái tên Giao Hỏa Băng Nguyên lục tinh đấu tông kia đã lao tới. Sau đó, hắn ta một chưởng liền đánh bay nàng ra xa, trên miệng phun ra một ngụm máu. Đến lúc này, cái tên Băng Nguyên sắc mặt trở nên dữ tợn, bàn tay đưa ra, hắn ta quyết định hạ sát thủ với Tiểu Y Tiên. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó, thân hình Tiêu Viêm từ đâu đã phóng tới, phá tan công kích của hắn ta, đồng thời đẩy bay công kích ngược lại, làm hơn 20 gã đệ tử trúng chiêu ngã xuống. Sau đó, chắn trước người Tiểu Y Tiên, thanh âm vang lên nói: "Xin lỗi, ta tới muộn." Nghe vậy, Tiểu Y Tiên kinh ngạc nhìn lên thì thấy Tiêu Viêm đang ở trước mắt của mình. Thấy thế, đám người kia tức giận. Ngay lập tức, bọn họ liền phân công nhau lao lên, lấy tốc độ như tia chớp của gã lục tinh đấu tông, hắn ta liền lao thẳng về phía Tiểu Y Tiên hạ gục nàng. Tuy nhiên, đúng vào lúc bàn tay gần đánh trúng Tiểu Y Tiên thì khôi lỗi xuất hiện. Ngay sau đó, nó liền một đấm đánh bay tinh kia ra xa. Tiếp theo, thân thể cường mãnh cứ thế lao về phía tinh kia mà đấm đá túi bụi. Thấy vậy, cái tên băng hà cũng lập tức lao về phía Tiêu Viêm phát động công kích, buộc Tiêu Viêm phải vận lực chống đỡ. Tuy nhiên, đang trong lúc Tiêu Viêm chiến đấu với băng hạc, cái tên băng phủ đã lao về phía Tiểu Y Tiên và tấn công nàng. Thế nhưng, đúng vào lúc đó, thân ảnh của Thiên Hỏa Tôn giả lại bất ngờ đi ra, sau đó cùng tinh kia giao chiến quyết liệt. Trước tình thế nguy cấp của Tiểu Y Tiên, Tiêu Viêm hiểu phải giải quyết nhanh trận chiến, bởi vậy anh ấy liền ra hiệu cho mọi người ra tay. Nghe thế ngay lập tức, Thiên Hỏa Tôn giả lấy ra thực lực bát tinh đấu tông, đánh cho đám người kia mặt mày xám xịt. Còn Tiêu Viêm, anh ấy cùng một tên nhị tinh đấu tông là Băng Hạc và đám đệ tử của Băng Hà Cốc giao chiến vô cùng ác liệt. Sau một hồi chiến đấu, đám người Băng Hà Cốc dù là 3 tên đấu tông cũng không thể làm gì được nữa, bọn chúng bị 3 người bên phía Tiêu Viêm đánh cho bầm dập. Xách một tên trên tay, Thiên Hỏa Tôn giả liền ném về phía Tiêu Viêm, sau đó lại gần Tiêu Viêm, ông lại bẻ cổ thêm một tên nữa. Cuối cùng, còn một tên thoi thóp bắt hắn ta tra khảo một chút rồi sau đó, hắn cũng liền bị Thiên Hỏa Tôn giả lấy mạng, linh hồn bị Tiêu Viêm thu lấy. Sau đó, mọi người mau chóng dẫn Tiểu Y Tiên đi trị thương. Và liệu rằng tiếp theo đây, Băng Hà Cốc sẽ làm gì với Tiêu Viêm? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé!